Thẻ tạm trú Việt Nam diện lao động, thăm thân và đầu tư thì những trường hợp nào sẽ được cấp thẻ này và bạn phải xin thẻ này khi nào? Xin chào mọi người, hôm nay Tân Văn Lan sẽ lên một video hướng dẫn về cách làm thủ tục xin một loại giấy tờ được cư trú dài hạn ở Việt Nam, đó chính là thẻ tạm trú. Dưới đây là một số loại thẻ tạm trú dành cho người nước ngoài tại Việt Nam, được phân theo thời hạn cư trú. Đối với thẻ đầu tư diện DT1 thì thời hạn cư trú không quá 10 năm. Đối với thẻ đầu tư diện DT2, diện du học thì thời hạn lưu trú không quá 5 năm. Đối với thẻ đầu tư và thăm thân thì hạn lưu trú không quá 3 năm. Và đối với thẻ lao động, thẻ doanh nghiệp có thời hạn không quá 2 năm. Lưu ý, đối với người Trung Quốc không thuộc diện cấp thẻ tạm trú nhưng họ vẫn có thể xin được visa tối đa là 1 năm. Khi bên mình tư vấn cho khách hàng, đa số là gặp các trường hợp xin cấp thẻ tạm trú do người thân bảo lãnh hoặc là xin cấp thẻ tạm trú do công ty bảo lãnh, thì mình sẽ lưu ý một số trường hợp xin cấp thẻ tạm trú cho mọi người như sau nhé. Trường hợp 1, người thân bảo lãnh xin thẻ tạm trú thăm thân. Đối với công dân Việt Nam thường trú trong nước được bảo lãnh những mối quan hệ trong gia đình như là cha mẹ, con cái, vợ chồng là người nước ngoài vào Việt Nam thăm thân sẽ được cấp thẻ tạm trú thời hạn không quá 3 năm. Người nước ngoài có thẻ tạm trú được bảo lãnh cha mẹ, vợ chồng, con cái dưới 18 tuổi vào Việt Nam theo thời hạn thẻ tạm trú của mình nếu được công ty bảo lãnh đồng ý. Trường hợp 2, doanh nghiệp bảo lãnh người nước ngoài cấp thẻ tạm trú. Doanh nghiệp nộp hồ sơ xin cấp thẻ tạm trú cho người nước ngoài phải phù hợp với quy định của pháp luật Việt Nam, nộp tại cơ quan quản lý xuất nhập cảnh. Đối với người nước ngoài thì người nước ngoài phải nhập cảnh vào Việt Nam đúng mục đích hoạt động và người nước ngoài không nằm trong các trường hợp chú ý nhập cảnh, tạm hoãn xuất cảnh và họ phải đủ điều kiện cấp thẻ tạm trú theo quy định của pháp luật Việt Nam. Đối với chi tiết hồ sơ xin cấp thẻ tạm trú, mình có để link hướng dẫn chi tiết ở phần mô tả, các bạn vào xem nhé. Ở đây thì mình chỉ lưu ý với các bạn về các văn bản đề nghị cấp thẻ tạm trú, đó là NA6 đối với cơ quan tổ chức bảo lãnh và NA7 đối với cá nhân bảo lãnh. Đối với tờ khai đề nghị cấp thẻ tạm trú cho người nước ngoài, form NA8 thì chi tiết các bạn chuẩn bị như sau. Mỗi người khai một bản kèm hộ chiếu và visa nhập cảnh của người nước ngoài, kèm 2 ảnh mới chụp cỡ 2x3cm, phông nền trắng, không đeo kính. Một ảnh là để dán vào tờ khai và một ảnh là để dán vào thẻ tạm trú. Ghi rõ lý do nhập cảnh, đó là làm việc hay lao động hay thăm thân hay du học, và kèm theo giấy tờ chứng minh lý do nhập cảnh. Ví dụ như làm việc thì bạn sẽ đính kèm là giấy phép lao động sau y công chứng. Thăm thân thì bạn sẽ đính kèm giấy khai sinh hoặc giấy chứng minh mối quan hệ gia đình. Sau đây sẽ là tiến trình nộp hồ sơ xin thẻ tạm trú online trên cổng dịch vụ công. Các bạn làm theo mình nhé, mình sẽ hướng dẫn hồ sơ xin thẻ tạm trú thăm thân trước. Bước thứ nhất, các bạn truy cập vào cổng dịch vụ công quốc gia Bộ Công an. Bạn bấm vào đăng nhập và chọn đăng nhập tài khoản được cấp bởi cổng dịch vụ công quốc gia ở đây. Sau khi đăng nhập thành công, các bạn bấm chọn nộp hồ sơ trực tuyến. Ở trường nhập từ khóa tìm kiếm thì các bạn nhập từ khóa thẻ tạm trú. Các bạn chọn bộ thủ tục cấp thẻ tạm trú cho người nước ngoài tại Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an. Các bạn sẽ thấy ở đây có hướng dẫn rất chi tiết cho mình về trình tự thực hiện, về hồ sơ cũng như là các biểu mẫu. Thời gian xét duyệt hồ sơ và lệ phí các bạn có thể mở từng mục ra để tham khảo nha. Sau đó các bạn chọn vào nộp hồ sơ. Ở đây mình sẽ tải hình chân dung và hình hộ chiếu trang nhân thân của người nước ngoài xin cấp thẻ tạm trú. Ô bên trái là trường để mình tải ảnh chân dung lên và ô bên phải sẽ là hình để úp hộ chiếu. Ở phần người đề nghị thì các bạn điền thông tin của người nước ngoài cần đề nghị cấp thẻ tạm trú. Ở phần cơ quan tổ chức hoặc thân nhân ở Việt Nam bảo lãnh, các bạn sẽ nhập thông tin của người thân bảo lãnh tại Việt Nam. Thông tin này các bạn nhập theo căn cước công dân của người Việt Nam là được. Ở dòng lý do là mục đích xin cấp thẻ tạm trú, trường hợp này mình sẽ điền là thăm thân đối với các hồ sơ xin thẻ tạm trú thăm thân. Nơi tiếp nhận hồ sơ đăng ký, các bạn bấm vào mũi tên này thì sẽ hiện lên các danh sách cơ quan tiếp nhận và xét cấp thẻ tạm trú thăm thân. Bạn muốn nhận kết quả ở đâu? Nếu bạn nhận trực tiếp thì bạn chọn vào ô này. Còn nếu bạn muốn nhận qua bưu chính thì chọn vào ô này. Sau khi hồ sơ xử lý xong sẽ được gửi thẳng về địa chỉ mình đã đăng ký. Ở một thành phần hồ sơ, các bạn sẽ tải các mẫu form các bạn đã chuẩn bị lên tại đây.
Đối với diện thăm thân, các bạn cần thêm giấy tờ chứng minh mối quan hệ thân nhân. Bản sẽ tải lên sẽ là bản scan đăng ký kết hôn hoặc là giấy khai sinh. Ở đây, các bạn bấm đồng ý và tiếp tục. Bạn kiểm tra thông tin một lần nữa trước khi nộp hồ sơ. Như vậy là mình đã hướng dẫn mọi người đăng nhập vào Cổng Dịch vụ Công Quốc gia để nộp hồ sơ xin cấp thẻ tạm trú thăm thân. Đối với doanh nghiệp khi nộp hồ sơ xin bảo lãnh cấp thẻ tạm trú cho người nước ngoài, các bạn cần có thêm USB chữ ký số theo luật giao dịch điện tử và các bước nộp hồ sơ cũng tương tự như trên. Các bạn sau khi xem xong video này cần hỗ trợ xin thẻ tạm trú theo diện nào, hãy để lại comment ở bên dưới. Tân Văn Lan sẽ hỗ trợ tư vấn một cách nhanh nhất nhé. Các bạn hãy liên hệ vào hotline 0907 874 240 hoặc hotline 08 666 777 35. Hẹn mọi người ở các video tiếp theo nhé.